Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục series các món nấu quen thuộc với món bún cá nha. Cách nấu đơn giản, chỉ cần lưu ý thêm vài điểm nhỏ, chúng ta sẽ có ngay một nồi bún cá thơm ngon như ý cho gia đình dùng. Nước lèo trong, vị ngọt thanh tự nhiên từ cá, mùi thơm hấp dẫn, khác hẳn với nước lèo từ thịt. Đặc biệt khử hoàn toàn mùi tanh, điều phiền toái dễ gặp phải nếu nấu không cẩn thận. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu chi tiết để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện nhé. Các bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu dưới phần mô tả của video này nha. Hôm nay thì mình chọn cá này để làm bún cá nè. Mình đã rửa với muối và nước trà pha loãng. Các bạn dùng muối và chanh cũng được. Mình rửa kỹ để bán đi mùi tanh ha. Rồi mình rửa là sạch sẽ với nước. Bây giờ thì mình lóc cái phần phí lê ra nè. Cá này ít xương lắm, không có xương hôm nên dễ lóc lắm các bạn. Cá này ở Mỹ thì gọi là tripod. Mình vẫn chưa rõ tên tiếng Việt của nó. Bạn nào biết thì nhớ comment cho mình nha. Cá rất là ít xương và ngọt thịt nên mình hay ăn lắm. Trong clip nấu cháo cá đó mình cũng dùng cá này nè. Bạn nào thích thì tham khảo link bên dưới phần mô tả nha. Ngoài ra thì các bạn có thể dùng nhiều loại cá khác nhau như là cá ngừ nè, cá thu, cá cam, cá lóc để thay thế cũng ngon lắm. Xong rồi thì phần xương này thì mình để nấu nước lèo. Còn phần phí lê thì mình cắt ra khúc khoảng chừng 3 cm như thế này. Bây giờ thì mình đi chuẩn bị nấu nước lèo đây. Cho nước sôi vào nồi. Trước khi nấu thì mình trụng sơ qua nước sôi để cá không bị tanh và thơm hơn ha. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Cho đầu cá hồi và phần xương cá vừa lóc vào trụng nha. Mình dùng thêm 2 cái đầu cá hồi để nấu lấy nước ngọt. Mình trở qua trở lại khoảng 2 phút rồi mình vớt ra nha. Và mình cho tất cả vào nồi luôn để hầm ha. Tiếp theo thì mình cho vào nồi 3 lít nước. Nếu nồi lớn hơn thì các bạn cho khoảng 4 đến 5 lít để chút nữa mình khỏi phải chăm nước thêm ha. Cho vào nồi gừng nướng nè, hành tím nướng. Nếu có hành tăm thì các bạn dùng nha. Hành tăm còn gọi là củ nén đó, người miền Trung thường hay dùng lắm. Mình không có thì mình dùng hành tím cũng được nha các bạn. Và 2 tép sả đập dập hầm chung cho thơm nè. Lưu ý là gừng và sả thì các bạn cho lượng nhỏ như thế này để không làm át đi mùi thơm đặc trưng của cá nha. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Xong rồi mình giảm lửa nhỏ vừa để nước sôi riu riu và mình sẽ hầm trong 45 đến 50 phút để xương cá ra hết chất ngọt ha các bạn. Lưu ý nữa là nếu không có đầu cá thì các bạn có thể dùng xương cá và mình bớt lượng nước lại để cho nước lèo mình đủ độ ngọt nha. Trong khi chờ thì mình đi chuẩn bị tiếp nè. Cho cá vào tô và mình ướp luôn ha. Với lượng phí lê khoảng 400 g này thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê đậu hành lá băm, một ít gừng sắc sợi khoảng 3 g, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê dầu hành phi. Dầu hành sẽ giúp cá bóng và thơm hơn đó các bạn. Và 2 muỗng cà phê rượu nấu ăn. Nếu không có thì các bạn dùng rượu trắng cũng được ha. Trộn đều lên và mình để qua một bên. Để làm chả cá hấp thì mình mua ở đây là cá thác lác nạo sẵn như thế này. Với 350 g cá thác lác này thì mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu hành phi, 2 muỗng cà phê đậu hành lá băm. Trộn lên. Nếu có thời gian thì các bạn cho vào ngăn đá khoảng 30 phút rồi mình đem ra nhồi, chả nó sẽ dẻo hơn nha. Bây giờ thì mình cho hết vào bịch zip này để nhồi nè. Nếu làm nhiều thì các bạn dùng máy trộn bột để quết cho nhanh ha. Nhồi tay thì nhồi chừng 3 đến 4 phút là dẻo rồi các bạn. Mình cho ra tô nắn thành bánh tròn như thế này. Chỉ cần làm từ cá tươi, chả cá sẽ tự dai mềm mà không cần cho thêm nguyên liệu phụ gia nào khác nha các bạn. Xong rồi mình cho bánh chả cá vô xưởng hấp luôn. Phần phí lê cá đã ướp lúc nãy đó, mình cho vô hấp chung luôn.
với lửa vừa nha các bạn. Sau khoảng 10 phút, phi lê cá đã chín rồi thì mình lấy ra trước. Bây giờ mình trở mặt chả cá và mình hấp thêm 5 phút nữa. Rồi chả cá cũng đã chín rồi thì mình lấy ra khỏi sửng luôn nè. Cho vào chảo một ít dầu. Phần chả chiên này thì mình mua loại chiên sẵn cho tiện. Mình chiên sơ lại cho nóng thôi ha. Cho vào chảo một ít dầu. Cho hành tím nè, tỏi băm, mỗi thứ 1 muỗng cà phê. Phi lên cho thơm. Và mình cho hết phần thơm. Rồi đến cà chua vào mình xào lên. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê đường, xào đều rồi tắt bếp. Bước xào này đó giúp nước lèo thơm hơn và cà chua ra màu đỏ đẹp đó các bạn. Quay lại nồi nước lèo thì mình vớt bỏ tất cả phần xương ra. Còn lại nước này thì các bạn dùng rây để lượt lại cho nước lèo được trong hơn nha. Cho thêm nước sôi vào để lượng nước đủ 4 lít nha các bạn. Mình sẽ đong gia vị nêm nước lèo gồm có nè 15g muối tương đương với 1 muỗng canh, 30g bột nêm tương đương với 2 muỗng canh rưỡi, 50g đường phèn tương đương với 2 muỗng canh rưỡi, 8g bột ngọt tương đương với nửa muỗng canh, 20g nước mắm tương đương với 1 muỗng canh rưỡi và 1 muỗng canh dầu màu điều để nước lèo có thêm màu sắc nha. Màu thì tùy thích nha các bạn. Và mình cho hết phần gia vị này vào nồi nước lèo, khuấy đều lên cho gia vị tan, rồi mình thử lại. Mình cảm thấy rất vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên thì các bạn có thể điều chỉnh một chút để phù hợp với khẩu vị riêng của gia đình mình ha. Cuối cùng thì các bạn cho hết phần thơm và cà chua đã xào lúc nãy. Và mình để lửa sôi riu riu để cà không bị chín nhừ nha. Cắt chả thành từng miếng vừa ăn như thế này. Chả rất là dẻ, nhìn ngon chưa nè. Chả cá chiên mình cũng cắt giống như vậy luôn ha. Tất cả đã chuẩn bị sẵn sàng. Bây giờ mình cho ra tô trang trí và dùng thôi. Cho bún vào tô, xếp vào chả cá nè, và vài miếng chả cá hấp, chả chiên, rắc hành lá cho thơm. Chan nước lèo đang sôi vào. Thêm thơm và cà chua nữa. Cho thêm hành phi, ớt và một ít tiêu nữa nè. Bún cá được ăn cùng với nước mắm mặn, thêm ớt. Bạn nào thích tỏi thì cho thêm vào ha. Người miền Trung thường chấm với ớt sa tế. Rau ăn kèm hôm nay mình dùng bắp cải, giá và một ít rau thơm nha. Các bạn có thể sử dụng thêm rau muống bào, bắp chuối bào, tùy thích nha các bạn. Mình thử nước lèo trước nè. Nước lèo rất trong, có mùi thơm tự nhiên từ cá, không nhầm lẫn với nước lèo nấu từ xương. Vị ngọt thanh, nhẹ nhàng, không hề bị lấn áp bởi các gia vị. Cá được hấp nên giữ được độ ngọt thịt, mềm nhưng không bị rã. Chả cá hấp cũng như là chả chiên đều mềm nhưng dai và rất thơm. Khi ăn chấm thêm nước mắm ớt cho đậm đà nè. Bún ăn kèm với bắp cải, giá, giòn giòn, vài cọng rau thơm nữa hấp dẫn lắm đó các bạn ơi. Chúc các bạn nấu nồi bún cá thật ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần này nha. Bún mắm là một trong những món ăn đặc sản của người miền Tây Nam Bộ, được rất nhiều người ưa thích và đã trở nên phổ biến bởi mùi thơm đặc trưng của mắm cá linh, cá sặc rất đậm đà hấp dẫn. Ai ăn một lần rồi nhớ mãi, lâu lâu không ăn thì cảm thấy nhớ. Mực, tôm, cá tất cả đều vừa chín tới, vẫn giữ được độ dai nè, giòn, độ ngọt,
làm tăng thêm hương vị cho tô bún mắm. Thịt quay dù đã ngập trong nước lèo nhưng vẫn thơm ngọt và giữ được độ giòn của da. Nước lèo thơm lừng, đậm vị mắm và được ví như linh hồn của tô bún mắm. Rau là thứ không thể thiếu trong món bún mắm. Tất cả vẫn tươi mới, xanh Cách chế biến tuy có nhiều công đoạn nhưng cũng khá đơn giản. Nào mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Phần nguyên liệu cho món bún mắm hôm nay gồm có mắm cá linh và mắm cá sặc. Mình sử dụng 2 loại mắm kết hợp sẽ ngon hơn nha. Mắm cá linh thì cho vị béo, còn mắm cá sặc thì nó cho vị thơm. Mình xin chia sẻ sơ về cách chọn mắm nha. Mắm đó phải có màu nâu tươi một chút, không bị sạm màu. Nhìn con mắm bóng và có độ dai, có mùi thơm nè. Thường mắm để lâu sẽ dịu và ngon hơn. Nhưng mà khi mắm để lâu quá đó, mắm nó sẽ có mùi khẳng, không còn thơm nữa. Nên các bạn nhớ chú ý khi chọn mắm. Cá lóc, mực, thịt heo quay, một ít chả ớt và chả đầu bắp chiên sẵn. Phần này mình có chia sẻ thật kỹ trong clip món khổ qua cà ớt. Bạn nào thích thì bấm vào link bên dưới phần mô tả để xem lại nha. Tôm tươi 200g, thịt ba rọi, thơm, cà tím, sả, ớt sừng, hành tỏi. Rau thì gồm có rau muống bào nè, rau thơm. Rau thơm thì có húng cây, quế, rau húng lủi, rau kinh giới, giá, bông súng, kèo nèo, rau đắng. Nếu mà các bạn thêm một ít bông điên điển và bông bí nữa thì rất là ngon. Nhưng hôm nay mình không mua được 2 loại đó. Rau ăn kèm cho bún mắm này thì có nhiều vô kể các bạn. Bạn nào thích ăn rau gì thì mình cứ mua loại đó nha. Nhưng mà không thể thiếu loại rau cơ bản, đó là rau đắng và kèo nèo và giá nữa nha các bạn. Ngoài ra mình còn có hẹ nè, bún tươi. Gia vị thì gồm có đường phèn, bột ngọt, nước mắm ngon. Giờ thì mình sẽ sơ chế các nguyên liệu. Cá sau khi mua về đã được cạo vải cắt mang rồi. Mình dùng dao cạo lại cho thật là sạch. Dùng cái miếng vải có độ nhám các bạn chà sát bên ngoài cho thật là sạch nhất cá. Các bạn nên ngâm cá và rửa lại với nước muối và nước chanh pha loãng. Cách này cá bán đi mùi tanh rất là hiệu quả. Xong rồi mình cắt cá ra. Các bạn cắt tùy thích nha. Cắt khứa hoặc cắt lấy phần phí lê. Nếu mà cắt khứa nên cắt hơi dày một chút để khi mình nấu cá sẽ không bị rã. Các bạn thích ăn cá nào thì mình chọn mua cá đó nha. Cá bông lau cũng rất là ngon, béo và cũng rất thích hợp với món ăn này. Mực thì làm sạch và rửa qua nước muối. Rửa lại nhiều lần với nước cho thật là sạch và để ráo. Cắt ra hoặc để nguyên cũng được. Khi mà luộc xong thì mình mới cắt để miếng mực được đẹp hơn. Sả các bạn đập dập, băm nhỏ phần non. Còn phần đuôi giữ lại để bỏ vào nồi mắm cho thơm. Hẹ thì mình cắt khúc. Cà tím cắt khúc và cắt xéo tùy thích nha. Các bạn nhớ ngâm cà qua nước muối và chanh pha loãng để cà không bị đen. Thịt ba rọi rửa sạch và cắt miếng mỏng. Thịt quay thì cắt miếng dày khoảng 2 cm. Phần nguyên liệu mình đã sơ chế xong. Giờ đến công đoạn đầu tiên là nấu mắm. Cho vào nồi 1 lít nước. Cho hết mắm vào. Cho 3 củ hành tím và vài tép xả đập dập cho thơm. Mình nấu mắm với lửa vừa cho đến khi mắm sôi lên. Mùi thơm của mắm làm cho mình cảm thấy đói bụng với các bạn ơi. Nhớ hớt bọt và đun với lửa riu riu khoảng 15 phút cho rã hết phần thịt mắm ra. Sau đó dùng rây để lượt lấy phần nước mắm, bỏ đi phần xác. Giờ thì mình sẽ luộc phần hải sản. Cho vào nồi 1,5 lít nước. Cho vào nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Cho vào 3 tép xả và vài củ hành tím vào cho thơm. Khi nước trong nồi nóng lên, cho hết phần cá vào luộc trước. Nước sôi khoảng 5 phút, cá chín, vớt cá ra và cho mực, tôm vào luộc vừa chín tới, rồi mình vớt ra luôn để giữ được độ giòn và độ ngọt. Khi mực chín xong các bạn cắt khoanh.
Còn tôm thì lột vỏ. Xong rồi mình xếp mọi thứ vào đĩa nè. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng cho xả vào trước khoảng 2 muỗng canh, 1 muỗng canh hành tỏi băm. Phi lên cho thơm. Thơm quá. Cho hết phần thịt ba rọi vào xào cho săn lại. Không xào chín quá nha. Bây giờ thì đến công đoạn chính là nấu bún mắm. Cho vào nồi bún mắm đã luộc sẵn trên bếp nè. Cho hết phần nước luộc hải sản vào chung. Cho thơm vào nè. Nấu với lửa riu riu cho nó ra hết nước thơm. Thơm sẽ làm trung hòa vị mặn của mắm và giúp nước lèo mình ngọt, dịu và thơm hơn rất là nhiều. Thường những món từ mắm thì người ta hay kết hợp với thơm, rất là hợp nhau. Nêm vào 3 muỗng canh đường nè, khoảng 50 gram á các bạn. Nên dùng đường phèn sẽ ngon hơn nha. Và nửa muỗng canh bột ngọt sẽ điều vị hơn. Bạn nào không thích dùng thì không cho vào nha. Một lưu ý nhỏ với các bạn là độ mặn của mắm nó khác nhau giữa mắm cũ và mắm mới nè. Mắm chao đường và không chao đường. Đồng thời khi hâm nóng lại, lượng nước sẽ bốc hơi làm cho nước lèo bị mặn hơn. Nên các bạn nhớ nêm nếm gia giảm cho phù hợp khẩu vị gia đình mình nha. Thử lại cho vừa khẩu vị gia đình. Mình thử vừa lắm, ngon quá các bạn. Tiếp theo các bạn cho hết phần sả, hành tỏi và thịt ba rọi đã xào vào luôn. Ta vớt hết phần thơm bỏ đi. Rồi mình cho cà tím vào. Đảo đều khoảng 1 phút và các bạn tắt bếp nha. Rồi cho hẹ vào sau cùng. Mình đã hoàn thành xong món bún mắm. Mình sẽ múc ra tô mời mọi người dùng nha. Xong rồi chan nước lèo nóng hổi lên xăm sắp mặt tô. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Kế bên là một đĩa rau ăn kèm với đủ loại và một chén nước mắm me để chấm cùng hải sản nếu mà thích. Các bạn nhìn có hấp dẫn không nè? Mùi thơm đặc trưng của mắm thì khỏi phải nói, chắc các bạn cũng có thể cảm nhận được phải không ạ? Cho rau vào mỗi thứ một ít ăn rất giòn. Và rau sẽ làm cân bằng vị mặn của mắm khi ăn. Thịt quay thấm nước lèo nhưng da vẫn giòn. Mực và tôm giòn ngọt. Chấm thêm một ít nước mắm me càng thêm hấp dẫn. Cá rất là ngọt thịt, mềm, vẫn còn nguyên khứa, không bị rã nè. Chả ớt đỏ tươi, dai dai, giòn giòn, vị cay nhẹ rất là thích. Mình chúc các bạn thành công và ngon miệng với món bún mắm. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bún riêu cua trong series các món nấu của mình. Món ngon thuần Việt, hấp dẫn vô cùng. Tô bún với màu đỏ cam chủ đạo, kích thích vị giác. Mùi thơm nức, đậm đà, rất đặc trưng của bún riêu, không thể lẫn vào đâu. Chúng ta cùng vào bếp ngay bây giờ nha. Trước khi bắt đầu, như thường lệ, mời các bạn tham khảo qua các thành phần nguyên liệu nha. Mình sẽ đi trụng phần giò cho sạch nha. Cho nước sôi vào nồi nè. Cho giò heo vào. Đây là giò heo đã được chặt sẵn ra thành từng khoanh như thế này nè. Mình đã rửa qua muối và giấm sạch sẽ rồi nè. Tiếp theo là cho một nhánh gừng nhỏ đập dập và 2 củ hành tím cắt lát vào cho thơm. Cho vào nửa muỗng canh muối. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh khoảng 2 phút. Rồi mình tắt bếp luôn ha. Mình vớt giò heo ra và đem rửa lại cho thật sạch. Phần bọt bẩn nó bám ở bên ngoài nè. Tiếp theo mình cho vào nồi 4 lít nước. Cho giò heo vào hầm. Các bạn có thể thay thế xương để hầm lấy nước ngọt ha. Mình thì thích ăn giò heo. Khi ăn có phần da dẻo và phần gân nó giòn rất là hấp dẫn. Cho vào 10 gram đường phèn, khoảng gần 1 muỗng canh đó các bạn. Các bạn nhớ đánh dấu mức nước để sau khi hầm xong, mình sẽ châm vào bằng với lượng nước ban đầu nha các bạn. Mở lửa lớn cho nước sôi nè. Và mình hớt bọt. Thường thì ở 15-20 phút đầu tiên này á, bọt nó nổi lên rất nhiều. Các bạn nhớ hớt hết bọt để nước lèo mình được trong ha. Rồi xong rồi các bạn giảm lửa nhỏ
và cho nước nó sôi nhẹ. Nhớ là không đậy nắp nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi nướng hành tím. Gói hành vào trong giấy nhôm và cho vào lò nướng trong 10 phút. Các bạn có thể nướng trên lửa với bếp ga cũng được ha. Xong rồi mình lột vỏ hành và cho vào nồi hầm cho thơm. Giờ mình sẽ bào rau muống nha. Mình nặn nửa trái chanh vào thau nước để bào rau vào trong đây cho nó ra mũ rau á. Rau sẽ không bị đen khi mà mình cho vào tô bún và ăn rất là giòn nữa đó. Món này thì phải ăn kèm với rau muống mới ngon. Rau này là nhà trồng nha, organic 100% đó các bạn. Tiếp theo mình nấu mắm tôm. Cho 100g mắm tôm vào nồi nè. Và cho thêm 600ml nước. Nấu sôi. Rồi các bạn hớt bọt. Rồi giảm lửa nhỏ cho nó sôi riu riu khoảng 10 phút rồi tắt bếp ha. Mình sẽ để ở đây cho nó lắng xuống ha. Kế đến là mình dùng một cái chảo nè. Cho vào 3 muỗng canh dầu ăn. Cho hành tỏi vào phi thơm. Phi gần vàng là được ha. Mình đổ ra chén và chừa lại một ít trong chảo. Mở lửa trở lại và cho cái phần cà chua này vào xào. Nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường và xào sơ nhanh tay rồi mình tắt bếp ha. Đầu tiên mình cho 350g thịt heo xay vào tô, cho vào 2 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu và cho khoảng 1 muỗng canh rưỡi hành tỏi phi thơm lúc nãy vào luôn nha. Trộn đều lên cho thịt thơm ha. Lưu ý là thịt xay phải nhuyễn nha các bạn, và mình phải chọn thịt nó có mỡ một chút á thì riêu mới mềm mại nha. Tiếp theo thì mình cho 40g tôm khô xay vào luôn. Rồi đến hũ gia vị bún riêu cua và hũ gạch cua. Mình sử dụng mỗi hũ một nửa, tổng cộng là 200g. Hũ gia vị này có bán sẵn, các bạn tìm mua ở chợ Việt Nam hoặc chợ người Hoa đều có nha. Bạn nào ở Việt Nam thì tìm mua trong các siêu thị hoặc các chợ. Rồi cho thêm vào 5 cái trứng gà. Xong rồi trộn đều lên. Hỗn hợp nhìn nó sệt sệt như vậy nè các bạn. Lưu ý là hũ gia vị này đã có vị mặn, các bạn đừng nên cho nhiều quá. Mình cũng không cần nêm thêm vị mặn nữa nha. Bây giờ mình sẽ đi hấp chả nha. Quét một lớp dầu mỏng lên khay hấp nè. Cho hơn 1/2 vào khay để hấp. Phần còn lại lát nữa mình cho vào nồi để làm riêu ha. Bây giờ mình cho vào sửng và hấp trong 20 phút tính từ khi nước sôi. Sau khi hấp được 15 phút thì mình mở nắp và phết lên một ít dầu màu điều lên mặt để chả cua thêm hấp dẫn ha. Xong rồi đậy nắp lại và hấp thêm 5 phút nữa là được. Nếu mà lớp chả dày hơn các bạn thêm thời gian nha. Quay lại nồi nước dùng. Mình đã hầm giò heo được 1 giờ 30 phút rồi. Giò mềm và gân nó nở ra rất là ngon nè. Và mình sẽ châm thêm nước vào cho đúng với lượng nước ban đầu ha các bạn. Mình vớt hành và giò heo ra nha các bạn. Các bạn xem nè, nước lèo rất là trong luôn. Phần nước mắm tôm đã lắng xuống rồi. Mình cho phần nước trong vào luôn. Như vậy nước lèo sẽ thơm nhẹ mùi mắm tôm, đặc trưng của bún riêu, ngon lắm. Lượng nước này là 400ml nha các bạn. Muốn cho nước bún riêu có màu đẹp thì mình cho 3 muỗng sốt cà chua, cho nồi bún thêm màu sắc ha. Các bạn cũng có thể dùng 2 trái cà chín băm nhỏ rồi xào lên để tạo màu cũng được. Khâu này thì tùy các bạn nha. Tiếp theo thì mình dùng muỗng múc riêu cho vào nè. Để yên không khuấy nha các bạn. Khi mà thấy riêu nó nổi lên mặt là riêu đã chín rồi. Rồi mình cho cà chua vào luôn ha. Và 2 muỗng canh dầu màu điều. Tiếp theo thì mình nêm nếm nữa là xong. Với lượng nước là 4 lít nước và 400ml nước mắm tôm tổng cộng là 4,4 lít nước lèo. Mình sẽ nêm vào đây 3 muỗng canh rưỡi hạt nêm nè,
50g đường phèn, 3 muỗng canh nước mắm. Bạn nào dùng bột ngọt thì mình nêm vào 1 muỗng canh ha. Thử lại cho vừa khẩu vị gia đình nha các bạn. Và cho phần đậu hũ vào luôn. Đậu này các bạn mua đậu chiên sẵn sẽ tiện hơn nha. Cuối cùng thì cho thêm vài cái đầu hành lá vào, nhìn cho nó hấp dẫn nè. Như vậy là nồi bún riêu đã hoàn thành xong rồi đó. Tiếp theo mình đi trụng bún ha các bạn. Mình sử dụng bún khô nha. Ngâm bún 30 phút cho nó mềm rồi trụng. Chờ cho nước sôi rồi mình cho bún vô nè. Nước sôi trở lại khoảng 3 phút. Kiểm tra thấy sợi bún nó mềm rồi thì mình tắt bếp luôn ha. Và mình đem xả nước lạnh. Xả 3 lần nước nha. Xong rồi vớt bún ra và vắt thành lọn như thế này nè các bạn. Đặng lát nữa đó mình lấy ra tô cho dễ ha. Cho bún vào lò vi sóng, quay trong 1 phút cho nóng nè. Hoặc các bạn trụng sơ cho nóng. Xong rồi xếp lên mặt bún một khoanh giò. Rắc hành lá cho thơm nè. Chan nước lèo đang sôi lên mặt tô. Ăn với ớt băm mới đúng điệu nha. Rắc thêm chút tiêu nữa cho nó thơm ha. Wow, nhìn hấp dẫn chưa này các bạn. Mời các bạn. Bạn nào thích ăn đậm mùi mắm tôm á, thì mình cho thêm vô ha. Nặn thêm một ít chanh. Khi tô bún còn nóng hổi, mình cho rau muống bào, giá vào cho nó chín tái rồi ăn cùng. Thêm ít rau kinh giới nữa là chuẩn vị luôn. Giò heo mềm, có gân dẻo giòn ăn thích lắm. Phần riêu mềm, ngọt và thơm lắm luôn đó. Nước lèo thơm ngọt từ thịt giò heo và riêu tôm thịt, thoang thoảng mùi đặc trưng của mắm tôm, vị chua nhẹ của cà chua. Chúc các bạn nấu và thưởng thức bún riêu thật ngon vào dịp cuối tuần nhé. Mình mời các bạn cùng mình thực hiện món bún bò Huế nha. Tô bún bò nóng hổi, đậm đà cùng màu đỏ đặc trưng của nước lèo vô cùng cuốn hút và kích thích vị giác. Mùi vị cay cay thơm nồng đặc trưng của vùng sông Hương núi Ngự. Món này mà dùng trong tiết trời đông se lạnh hoặc những ngày mưa dầm thì hấp dẫn khỏi phải chê luôn nha. Cách nấu không khó đâu, chỉ cần các bạn theo dõi kỹ video này thì chắc chắn bạn sẽ thành công. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm nha. Sau đây mời các bạn tham khảo phần nguyên liệu mình ghi đầy đủ để các bạn chuẩn bị. Mình thiếu huyết heo và bắp chuối bào á, các bạn thông cảm cho mình nha. Trước hết mình sơ chế các nguyên liệu tạo thơm. Mình gói gừng bằng giấy nhôm. Mình cũng làm tương tự với hành tím và củ hành tây, xong rồi cho tất cả vào lò và nướng trong 15 phút ở nhiệt độ 350 độ F. Riêng hành tây thì các bạn nướng 20 phút nha. Mình nướng lên nó sẽ thơm hơn đó các bạn. Phần quả thơm này thì mình sẽ chẻ ra để miếng dài như vậy nè. Phần hành tím, hành tây và gừng á, hồi nãy mình đã nướng xong rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ lột vỏ nó ra nè. Còn hành tím thì mình chẻ sơ ở trên đầu. Hành tây thì mình chẻ đôi. Gừng thì mình đập dập nó ra ha. Bước tiếp theo mình sẽ trụng phần xương, giò heo và bắp bò nhé các bạn. Mình cho nước sôi vào nồi. Cho vào nồi vài lát gừng tươi và nửa muỗng canh muối. Sau đó cho xương và giò heo vào. Các bạn sử dụng xương bò cũng được nha. Xương và giò heo và bắp bò thì mình đã ngâm muối và rửa sạch rồi nha các bạn. Khi thấy nước sôi khoảng 2 phút thì mình tắt bếp nha. Vớt xương và giò heo ra. Xong rồi mình cho bắp và nạm bò vô trụng luôn. Để khoảng 2 phút thì mình vớt ra luôn ha. Sau khi trụng xong mình đem tất cả đi rửa lại với vòi nước cho thật là sạch nha. Chịu khó sơ chế kỹ thì cái nồi nước lèo của mình sẽ trong và thơm ngon hơn nha các bạn. Phần bắp bò này á, bây giờ mình sẽ hầm trong nồi Instant Pot cho nhanh ha. Trước khi cho bắp bò vào thì mình dùng sả lót dưới đáy nồi nè. Sau đó cho bắp bò cùng nạm bò vào.
cho vào 2 lít nước. Nhớ là không được vượt quá mức mát của nồi nha các bạn. Bây giờ mình cho gia vị vào, hầm cho thịt nó ngon hơn ha. Cho vào 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh hạt nêm, 15g đường phèn, nửa củ hành tây nướng, gừng nướng luôn ha, và 1 củ hành tím nướng. Và cuối cùng là 1 miếng thơm. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể ướp khoảng 1 tiếng cho thịt thấm rồi luộc để thịt đậm đà nha. Đậy nắp lại. Gạt van về khóa sealing. Chọn chế độ nấu pressure cook, nấu trong 25 phút. Và trong lúc chờ nồi nấu và tăng giảm áp suất tự động á, mình đi hầm cái phần xương và giò heo luôn là vừa ha các bạn. Mình cho vào nồi 2,5 lít nước. Cho xương và giò heo vào nè. Cho vào 1 muỗng cà phê muối, 20g đường phèn. Cho hành tây, hành tím nướng và gừng nướng vào luôn. Rồi đến sả đập dập nè. Mở lửa lớn, chờ nước sôi lên. Khi nước đã sôi mạnh thì mình hớt bọt nha. Và mình cho thơm vào luôn ha. Mình sẽ hầm với lửa nhỏ cho nước lèo được trong nha các bạn. Mình không đậy nắp nha. Nấu món này thì không thể thiếu mắm ruốc Huế đặc trưng nha. Cho mắm ruốc vào nồi. Cho vào nửa lít nước. Khuấy cho tan, rồi cho lên bếp nấu. Mình đem bếp ra ngoài vườn nấu để không bị hôi nhà nha các bạn. Lát nữa mình sẽ gạn lấy phần nước trong để nồi bún bò có vị thơm nhẹ mà không bị gắt. Khi mắm sôi lên, các bạn giảm lửa thật nhỏ và nấu sôi riu riu trong 3 phút cho nó bay bớt mùi mắm, rồi mình tắt bếp luôn ha. Mình để ở đây cho nó lắng xuống ha. Bây giờ mình xào gia vị thơm nè. Cho vào chảo 3 muỗng canh dầu. Cho hành tím nè, tỏi băm, sả băm. Mình xào lên cho thơm. Khi thấy mà nó hơi chuyển màu vàng á, lúc này thì mình cho vào 1 muỗng canh ớt bột Hàn Quốc cho đỡ cay đó các bạn. Mình trộn cho nó đều lên. Ớt bột Hàn Quốc này là mình thay cho lượng ớt băm lúc nãy, vì nhà có cháu nhỏ đó. Bạn nào ăn cay hơn, các bạn cứ cho ớt băm ha. Và mình cho thêm 2 muỗng dầu màu điều để tăng thêm màu sắc hấp dẫn cho món ăn. Mình trộn cho nó đều lên. Vị cay thì tùy thích nha các bạn. Thích cay nhiều thì mình cho ớt nhiều ha. Và mình tắt bếp luôn. Mình để ở đây để chút nữa sử dụng ha. Hành tây này thì mình xắt mỏng ra. Và ngâm vào nước đá cho đỡ hăng. Mình xắt hành lá ra luôn để chút nữa mình làm rau nêm cho thơm nè. Chanh thì mình cắt ra thành miếng để lát mình cho ra đĩa làm đĩa chanh ớt ăn kèm nha. Ớt này mình cũng cắt ra và dùng ăn kèm và cho lên mặt tô trang trí cho đẹp ha. Bây giờ nồi áp suất cũng đã đủ thời gian. Mình xả van và mở nắp xem bò đã mềm chưa. Mình dùng đũa xăm thử. Mềm rồi các bạn. Mình vớt ra cho vào thau nước lạnh cho thịt được săn lại và không bị đen nha. Nồi hầm xương giờ cũng đã được 50 phút rồi. Giò heo vừa chín, gừng nở vừa là ngon rồi đó. Mình không hầm nhừ quá nha các bạn. Rồi mình cũng vớt giò heo ra và cho vào tô nước đá lạnh để giò được trắng giòn ha. Khi nào nguội hẳn thì mình vớt ra nha các bạn. Bắp bò cũng vậy ha. Mình vớt hết xương trong nồi nước lèo ra luôn. Tiếp theo thì mình vớt toàn bộ hành nè, sả, thơm bỏ ra.
Bây giờ mình cho cái nồi nước luộc lúc nãy mà mình luộc bắp bò đó vào chung luôn với nồi hầm xương. Châm thêm 1 lít nước sôi vào để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Vậy tổng cộng lượng nước lèo trong nồi hiện tại là khoảng 4,5 lít đó các bạn. Tiếp theo mình quay lại với nồi mắm ruốc. Bây giờ ruốc đã lắng xuống rồi. Mình gạn lấy phần nước trong của mắm, khoảng 250ml đó các bạn. Sau đó mình cho hết phần nước trong này vào nồi nước lèo. Tiếp đến thì mình cho phần gia vị đã xào khi nãy vào luôn. Bây giờ mình sẽ tiến hành nêm nếm cho nồi nước lèo nha. Các bạn nhớ là trong nồi giờ đã có sẵn lượng gia vị khi hầm xương và độ mặn của mắm ruốc, nên chúng ta nêm cẩn thận nha. Mình sẽ cho gia vị nêm vào tô riêng trước khi cho vào nồi để các bạn dễ theo dõi ha. Gia vị gồm 1 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh muối, 2 muỗng canh đường phèn, 3 muỗng canh nước mắm. Món này phải có nước mắm mới ngon nha các bạn. Và cho tất cả vào nồi. Khuấy đều lên và sau đó nếm thử lại. Cuối cùng thì mình cho thêm nửa muỗng canh bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng bột ngọt, bạn có thể không cần cho vào nha. Khuấy đều lên. Với lượng gia vị này thì mình thấy đã vừa khẩu vị gia đình mình. Tuy nhiên khẩu vị của từng vùng miền có khác nhau, nên các bạn có thể gia giảm cho phù hợp ha. Phần nước lèo như vậy đã xong. Mình luộc bún luôn nè. Bún sau khi đã ngâm được 20 phút, mình cho vào nước sôi luộc 15 phút. Thử thấy cọng bún mềm là được rồi. Không luộc lâu quá bún sẽ bị nhão không ngon nha các bạn. Mình đem đi rửa bún với 2 lần nước lạnh. Và để cho ráo. Bắp bò cũng đã ráo, mình xắt ra luôn nè. Các bạn xắt vừa, không quá mỏng, khoảng 5 ly là vừa ha. Như vậy khi ăn sẽ giòn hơn đó các bạn. Xắt nạm ra luôn ha. Luộc vừa mềm như vậy mới ngon nè các bạn. Chả bò này thì mình xắt ra luôn, để lát nữa mình cho lên mặt tô nhé. Các bạn có thể sử dụng chả gì cũng được. Ngoài hàng người ta hay dùng chả thẻ đó, chả gói đó các bạn. Theo đúng kiểu Huế thì người ta thường dùng với chả tôm quết. Nếu có thì các bạn dùng cho đúng chuẩn nhé. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bún bò Huế rồi đó. Mình trình bày ra tô và dùng thôi. Cho bún vào tô nè, xếp lên mặt bắp bò và chả, nạm bò, một khoanh giò, cho hành lá, hành tây. Nếu có thêm huyết heo nữa thì càng ngon. Chan nước lèo đang sôi cho ngập mặt bún. Nhìn hấp dẫn chưa nè? Mời các bạn dùng với mình nha. Nước lèo là phần chủ đạo tạo nên sự thơm ngon của tô bún bò. Mình sẽ thử nước lèo trước nha các bạn. Nước lèo trong có màu đỏ đặc trưng, mùi thơm từ sả, ruốc hòa quyện cùng vị ngọt thanh từ xương, vị cay đặc trưng. Vừa ăn vừa hít hà mới cảm nhận được hết cái ngon của tô bún bò Huế nha. Bún bò thì sợi phải to nha các bạn. Luộc vừa chín mềm, vẫn còn độ dai của bún là ngon ha. Thêm ít rau muống bào, giá nè, vài cọng rau thơm nữa để xoa dịu đi cái cay nồng của ớt sa tế. Bắp và nạm bò mềm giòn, chả bò, giò heo giòn sần sật rất hấp dẫn. Bạn nào thích ăn chả cua, chả tôm quết hoặc thịt bò tái thì cho thêm vào nha. Những nguyên liệu ăn kèm với bún bò tùy sở thích nha các bạn. Chúc các bạn nấu bún bò thật ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món bún mọc. Đây là cách mà mình thường hay nấu cho gia đình ăn.
Món bún mọc với nước dùng ngọt thanh, viên mọc giòn dai, sườn non mềm thơm. Đây là món ăn vừa dễ nấu lại vừa dễ ăn. Người lớn và trẻ nhỏ đều thích, rất thích hợp cho những ngày hè nóng bức. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị sau đây. Để nấu món bún mọc thì mình có ở đây là xương heo và sườn heo. Các bạn có thể sử dụng sườn heo không cũng được nha. Chỗ xương này thì mình đã rửa sạch với muối và giấm. Bây giờ mình sẽ đem đi sơ chế. Mình chần xương qua nước sôi khoảng 2 phút. Sau đó mình vớt ra rửa sạch dưới vòi nước. Đừng bỏ qua bước này nha các bạn. Nó sẽ giúp nước dùng của mình thơm và trong hơn đó. Khi chọn mua giò sống làm sẵn thì các bạn chọn giò sống tươi ha, có đát mới nhất để giò sống được ngon và dai hơn nha. Có nhiều bạn hỏi mình giò sống là gì thì hôm nay mình sẽ trả lời luôn ha. Giò sống là thịt được quết lạnh cùng với một số phụ gia khác. Nó trở nên thành một khối nhuyễn, dẻo và mịn, được gọi là giò sống. Cách làm giò sống thì rất là dễ các bạn. Mình sẽ chia sẻ ở video khác nha. Sau khi chần sạch xương rồi thì mình sẽ đem hầm xương nha các bạn. Cho vào nồi 4 lít nước. Mình cho nước nóng nấu cho nhanh ha. Cho xương cùng sườn heo vào. Mở lửa lớn cho nước sôi. 15 phút đầu tiên này thì thường có bọt nhiều. Các bạn nhớ hớt sạch bọt để nước lèo được trong nhé. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh muối và 1 muỗng canh đường phèn, khoảng 20g đường nha các bạn. Bây giờ mình gói hành tím vào giấy bạc. Có thể thay thế hành tím bằng hành tây cũng được ha. Và mình cho vào nồi chiên không dầu, nướng lên cho thơm là được. Mình sẽ nướng với nhiệt độ là 370 độ F trong 10 phút ha. Hành tím sau khi nướng xong thì mình lột vỏ ra. Khía dọc của hành và mình cho vào nước xương để hầm chung. Hớt bọt xong thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa. Trên mặt nước nó vẫn sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình không đậy nắp nha. Tiếp theo với nấm mèo, sau khi ngâm nở và rửa sạch rồi thì mình cắt nhỏ ra như thế này. Không cắt quá nhuyễn để khi ăn giòn hơn nha các bạn. Mình sử dụng là 80g nấm đã ngâm nở rồi đó. Nấm tươi này thì mình cắt ra làm tư. Nấm thì tùy thích nha các bạn. Nếu mà có thì các bạn cho vô cho ngon, còn nếu không có cũng được. Các bạn có thể sử dụng nấm rơm nè, nấm đông cô tươi, tùy thích nha. Nấm nào nhỏ thì mình để nguyên. Mình khứa dấu cộng ở giữa để trang trí cho đẹp ha. Để tô bún mọc của mình thêm hấp dẫn á, thì mình sử dụng thêm chả lụa hoặc chả quế nha. Mình cho thêm vào nha các bạn. Và mình xắt ra thành từng miếng như thế này. Nếu có gốc ngò thì các bạn cho vào hầm chung cho thơm nè. Không có cũng được, không sao. Tiếp theo thì mình ướp vào giò sống 1 muỗng canh hành tím băm, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê tiêu. Rồi mình cho nấm mèo vào, trộn đều lên. Trong giò sống làm sẵn đã có ít gia vị nên các bạn lưu ý trước khi ướp nha. Bây giờ mình sẽ cho phần giò sống này vào tủ đông 40 phút giữ lạnh để giò sống được giòn hơn ha các bạn. Kế đến thì mình xào sơ nấm để bán đi mùi hăng và giúp nấm thơm hơn ha các bạn. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì mình cho 1 muỗng cà phê hành tím băm, phi lên cho thơm. Sau đó mình cho nấm vào xào lên. Và cho vào 2 muỗng canh nước. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm. Thêm chút tiêu nữa rồi mình tắt bếp. Quay lại nồi hầm xương, mình đã hầm được 1 giờ 40 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt hành tím và gốc ngò ra. Sau đó mình châm thêm vào 1 lít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Mình vớt bớt xương ra.
Với lượng 4 lít nước lèo thì mình sẽ nêm thêm vào đây 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh bột ngọt. Khuấy đều và mình thử lại. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Và cho nấm đã xào vào. Tiếp theo thì mình cho mọc vào luôn nè. Dùng muỗng cà phê múc để tạo thành những viên mọc vừa ăn. Rồi mình cho vào nồi nước lèo. Khi thấy những viên mọc nó nổi lên như thế này là đã chín rồi đó các bạn. Ăn đến đâu thì các bạn cho vào đến đó để mọc được giòn hơn khi ăn. Vậy là nồi nước lèo của mình đã xong rồi đó. Bây giờ mình dọn ra để ăn nha các bạn. Gắp bún ra tô nè, xếp lên mặt sườn heo, chả lụa hoặc chả quế và một ít nấm, vài viên mọc. Sau đó chan nước lèo đang sôi lên. Cuối cùng mình rắc hành ngò cho thơm. Thêm một chút tiêu và ớt nữa nè. Vậy là mình đã có một tô bún mọc thơm ngon nóng hổi rồi đó. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Món bún mọc này thường sử dụng rau muống chẻ, bắp chuối bào, giá và một ít rau thơm ăn kèm. Nhưng hôm nay nhà mình chỉ có rau muống và bắp cải bào thôi, cùng một ít rau thơm. Nhà có gì thì mình dùng nấy nha các bạn. Các bạn nhìn nè, nước dùng trong, có vị ngọt thanh của xương hầm và nấm. Viên mọc tròn chấm cùng nước mắm, bỏ vài lát ớt, giòn dai vị vừa ăn, thêm chút giòn sực sực của nấm mèo nữa, hấp dẫn vô cùng luôn. Mấy đứa nhỏ nhà mình thích ăn phần mọc này lắm, làm bao nhiêu cũng hết đó các bạn. Phần sườn heo thì cũng được hầm mềm, vừa ăn rất là ngon. Món này đổi vị trong những ngày hè nóng bức mệt mỏi là hết sảy luôn đó. Chúc các bạn nấu món bún mọc thành công nha. Hôm nay mình thực hiện lời yêu cầu của nhiều bạn và chia sẻ công thức ướp thịt nướng rất ngon. Sau đó chúng ta cùng nhau hoàn thành tô bún thịt nướng ăn là ghiền luôn nha. Với công thức ướp thịt đặc biệt này, đảm bảo các bạn sẽ có những miếng thịt nướng thơm ngon, mềm mại, thấm đều gia vị. Ngoài ra, cách pha nước mắm và làm chả giò, các bạn có thể tham khảo link bên dưới phần mô tả của video này nha. Nào hãy cùng mình vào bếp và làm thử món bún thịt nướng này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này thì mình hay chọn thịt vai để nướng. Thịt này không có quá nhiều mỡ như là thịt ba rọi, có nạc nhiều xen lẫn mỡ nên khi nướng thịt rất mềm và không bị khô. Đây là 1 ký thịt vai. Ở Việt Nam người ta hay gọi là thịt nạc dăm cây đó. Mình đã rửa với muối loãng và rửa lại thật là sạch sẽ để ráo nước rồi các bạn. Bây giờ mình cắt thịt ra thành miếng ha. Độ dày khoảng 4mm, không quá dày ha các bạn. Như vậy thịt dễ thấm gia vị và cũng dễ xiên que nữa. Cắt xong rồi mình cho qua thố luôn nè. Tiếp theo mình sơ chế các nguyên liệu khác. Mình dùng 20g hành tím, 30g tỏi và một ít gốc hành lá cho vô cối giã nhuyễn. Sau đó vắt lấy phần nước để ướp thịt. Mình không ướp sát hành tỏi vì khi nướng rất là dễ cháy đó các bạn. Với 1 ký thịt này mình sẽ ướp vào đây 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh sữa đặc, 4 muỗng canh sốt ướp gia vị ướp thịt nướng của Hàn Quốc, hoặc các bạn có thể thay bằng 2 muỗng canh sốt ướp thịt nướng của Lee Kim Ki cũng rất ngon. Loại này ở Mỹ thì các bạn có thể mua trong chợ Việt Nam hoặc chợ Hàn cũng có. Còn nếu ở Việt Nam thì các bạn mua ở siêu thị nha. Mình thấy có bán rất là nhiều. 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/2 muỗng cà phê tiêu. Nhớ cho vào 2 muỗng canh nước hành tỏi vắt lúc nãy nữa nha các bạn.
Rồi mình trộn đều lên cho thịt áo đều gia vị. Cuối cùng mình cho vào 3 muỗng canh dầu tỏi phi. Rồi mình trộn đều lên một lần nữa. Nếu gấp ăn thì khoảng 30 phút sau mình nướng là được rồi. Nếu muốn cho thịt thấm ngon hơn thì các bạn để thời gian từ 4 đến 6 tiếng. Rồi các bạn dùng màng bọc thực phẩm bọc lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh nha. Trong khi chờ thấm gia vị thì mình pha hỗn hợp để quét mặt thịt gồm có nửa muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh nước. Khuấy cho mật ong tan rồi mình cho 1 muỗng canh màu dầu điều vào sau cùng. Bạn có thể thêm một ít bột màu điều cũng được ha. Phần thịt ướp đã được 2 tiếng rồi thì mình đem đi xiên que. Nếu nướng than thì các bạn nhớ ngâm xiên que trong 30 phút để nướng không bị cháy nha. Xiên que thì mình dùng 2 cây loại vừa này, mình chập lại để xiên cho chắc nha. Để mình trở thịt cũng dễ hơn nữa. Mình gói miếng thịt cho gọn rồi mình xiên vào, làm nhanh lắm. Mình đã xiên xong được một que rồi nè các bạn. Cứ như vậy thì mình xiên cho đến hết luôn ha. Mình xiên tổng cộng là được 7 que lớn và 1 que thịt nhỏ. Xếp qua vỉ để đem đi nướng luôn. Cho vào lò nướng ở nhiệt độ 380 độ F. Thời gian là 12 phút. Rồi mình trở qua mặt còn lại nướng thêm 12 phút nữa. Lưu ý với que thịt nhỏ, thịt mỏng hơn thì thời gian nướng sẽ nhanh hơn nha các bạn. Các bạn nhớ thăm chừng ha. Sau đó mình dùng hỗn hợp quét mặt thịt, mình quét đều lên. Và mình nướng mỗi bên thêm từ 5 đến 7 phút nữa. Khi thấy lên màu ưng ý là được. Mình sơ chế rau để ăn kèm luôn nè. Dưa leo thì các bạn chẻ dọc, rồi mình cắt ngang lại như vậy. Sắc nhỏ một ít rau thơm nữa. Đun nóng dầu, sau đó các bạn chế vào chén hành lá để làm dầu hành. Thịt mình đã nướng xong rồi nè các bạn ơi. Mình lấy ra. Thịt nướng nóng hổi, thơm phức khắp cả gian bếp luôn đó. Nghe mùi thơm là làm mình đói bụng liền luôn. Các bạn xem nè, những xiên thịt nướng lên màu nâu đỏ hấp dẫn chưa? Bên ngoài nhìn bóng bẩy đẹp mắt ha. Nhờ thịt vai có chút mỡ nên khi nướng thịt không bị khô và lại mềm mại nữa. Thịt này nếu mà được nướng trên lửa than sẽ ngon hơn nữa nha. Nhưng nếu không có thời gian thì bạn nướng bằng lò chiên không dầu như mình cũng ok lắm đó. Mình đã nướng xong rồi nè các bạn. Rất là thơm luôn. Cho bún vào tô nè. Ăn kèm với rau thơm, xà lách, giá và dưa leo. Đồ chua. Cho thịt nhiều một tí cho hấp dẫn nha. Nhà có sẵn chả giò chiên nóng hổi nên mình cho vô vài cuốn luôn. Cho dầu hành nè. Một ít hành phi, đậu phộng, ớt nữa nha. Nước mắm chua ngọt thì các bạn pha theo tỷ lệ 1 mắm, 1 đường, 2 nước. Tỷ lệ nước cốt chanh là 1/2 lượng nước mắm nha. Thêm tỏi ớt băm nữa là xong. Cách làm chả giò và cách pha nước mắm mình có để link bên dưới phần mô tả của video, các bạn vào xem nhé. Bây giờ mình sẽ ăn thử món bún thịt nướng này. Nhìn tô bún với đầy đủ rau thơm, xà lách, giá, dưa leo và những miếng thịt nướng thơm phức, hấp dẫn quá phải không các bạn?
Khi chan nước mắm chua ngọt vào tô bún, mùi thơm của nước mắm cùng với thịt nướng nghe là thèm liền luôn. Thịt nướng có vị mặn ngọt vừa phải, rất thơm và không bị khô. Thịt mềm, thấm đều gia vị, ăn rất ngon các bạn. Tiếp theo mình sẽ ăn bún nè, kèm với rau sống và thịt nướng. Rau sống giòn, bún mềm, thịt thơm, tất cả hòa quyện tạo nên hương vị thanh mát. Làm món này ăn không khi nào bị ngán hết nha. Chả giò giòn rụm, ăn kèm với bún và rau rất là hợp luôn. Nước mắm chua ngọt thấm vào bún và thịt làm cho món ăn thêm phần đậm đà. Món bún thịt nướng này không chỉ ngon mà còn đầy đủ dinh dưỡng, rất phù hợp cho các bữa ăn gia đình. Hy vọng các bạn sẽ thích công thức này và thử làm cho gia đình mình nha. Chúc các bạn thành công và ngon miệng ha. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cách nấu bún măng vịt, một trong những món nấu vô cùng hấp dẫn mà nhiều người rất thích. Thịt vịt mềm ngọt hòa cùng mùi măng đặc trưng trong nước lèo nóng hổi khiến bạn không thể từ chối. Cách chế biến đơn giản cũng như gia vị nêm nếm đúng tỷ lệ để cho các bạn dễ làm nhất có thể nha. Nước mắm gừng là nước chấm quan trọng không thể thiếu trong món này. Mời các bạn xem lại cách làm trong link xuất hiện ở góc phải màn hình hoặc bên dưới phần mô tả của video nhé. Nào mình cùng nấu ngay cho gia đình thưởng thức thôi. Mình có một con vịt khoảng 2,5 kg. Mình đã cắt phần chuôi cánh, đầu và chân, còn lại là 2 kg đó các bạn. Thường thì vịt có mùi hôi đặc trưng. Mình phải loại bỏ mùi hôi thì món ăn mới ngon nha các bạn. Dùng hỗn hợp gừng xay nhuyễn, muối và rượu trắng. Mình dùng tay xoa đều khắp trên mình vịt, bên ngoài lẫn bên trong con vịt luôn ha. Xoa khoảng 5 phút, xong rồi mình để ngâm hỗn hợp này thêm khoảng 5 phút nữa nha. Sau đó rửa lại nhiều lần với nước cho sạch. Bây giờ thì mình sẽ đi trụng vịt. Mình cho nước sôi vào nồi trụng cho nhanh nè. Cho vào nửa muỗng canh muối, gừng đập dập và hành tím vào. Mình cho phần xương vào trụng trước nha các bạn. Xương này mình đã rửa sạch với muối và giấm rồi nha các bạn. Mình phải dùng thêm một ít xương để tăng thêm vị ngọt cho nước lèo. Vì chỉ có vịt thôi thì không đủ ngọt đâu nha. Các bạn có thể dùng xương gà hoặc xương heo cũng được. Đầu, cánh và chân vịt thì mình cho vào trụng luôn nha. Các bạn trụng trong 2 phút. Sau đó vớt ra rồi đem rửa lại cho thật là sạch. Tiếp tục thì mình cho vào 100 ml rượu trắng. Rồi mình cho vịt vào chần sơ qua nước sôi để vịt được thơm hơn. Đồng thời dễ nhổ bỏ những cái lông măng còn sót lại trên da vịt đó các bạn. Sau đó thì mình cũng đem rửa lại cho sạch ha. Trước khi hầm xương thì mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Bây giờ mình đi nấu nước lèo nè. Cho nước vào nồi với lượng xương và thịt vịt hiện có. Hôm nay mình sẽ dùng 5 lít nước để nấu. Mình cho vịt vào trước cho dễ nè. Rồi đến xương. Một ít củ cải trắng để cho nước lèo ngọt hơn. Hành tím và hành tây, gừng mình đã nướng chín như vậy là được rồi nè. Khi mình nướng lên đó, nó sẽ có độ thơm dịu, không bị gắt như là gừng sống nha. Mình đập dập và cho vào luôn. Mình cho vào đây 20g muối, khoảng 1 muỗng canh vung đó các bạn. Và 50g đường phèn, 2 muỗng canh vung.
Mở lửa lớn lên cho nước nhanh sôi. Các bạn nhớ hớt bọt cho sạch. Sau đó hạ lửa vừa. Trong quá trình nấu nước lèo các bạn phải thường xuyên hớt bọt nếu có, để nước lèo mình được trong nha. Trong khi chờ nồi nước lèo thì mình sơ chế phần măng nha các bạn. Măng này mình mua ở chợ Hồng Kông tại Atlanta. Mình thấy măng này khá ngon đó. Có độ dẻo nè, không quá khô, mùi măng thơm tự nhiên và không có màu thực phẩm. Mình sẽ ngâm măng này ngập trong nước. Đối với măng không quá khô như vậy đó, mình sẽ ngâm từ 4 đến 6 tiếng là được. Nếu măng quá khô thì các bạn nên ngâm từ 8 đến 10 tiếng hoặc là ngâm qua đêm. Các bạn có thể dùng măng tươi để nấu cũng được ha. Tuy nhiên nó sẽ không thơm bằng măng khô đâu các bạn. Măng mình đã ngâm được 6 tiếng rồi nè. Măng đã mềm như vậy là được. Bây giờ mình xé măng ra thành sợi to như thế này ha. Nếu sợi nào dài quá thì các bạn có thể cắt đôi cho vừa ăn ha. Xé măng xong thì mình đi luộc măng nha. Cho nước sôi vào nồi. Rồi mình cho măng vào luộc. Mình sẽ luộc với lửa vừa trong 1 tiếng nha các bạn. Sau đó mình chắc bỏ nước và mình luộc thêm lần 2 trong 30 phút nữa để măng đủ mềm và đồng thời loại bỏ hoàn toàn vị đắng của măng đó. Sau khi luộc xong lần 2, măng bây giờ đã mềm rồi các bạn. Mình sẽ đem măng xả lại 3 lần nước cho sạch. Sau đó vắt ráo. Và đây là thành phẩm măng mình đã vắt ráo nước như vậy là được rồi nè. Thêm một công đoạn nữa là mình xào măng. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Và cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm. Phi thơm lên. Tiếp tục mình cho măng vào xào với lửa trên trung bình. Các bạn xào trong 2 phút. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường và một chút tiêu. Mình đảo đều cho thấm gia vị 1 phút nữa rồi mình tắt bếp luôn ha. Quay lại với nồi nước lèo nè. Mình dùng đũa xăm ở cái phần dày nhất của vịt đó. Nếu không còn ra nước hồng nữa là vịt đã chín rồi các bạn. Nhớ trỡ vịt trong lúc hầm nhé các bạn. Thời gian luộc vịt là khoảng 30 phút đó. Mình chuẩn bị một thau nước lạnh nè. Vớt vịt ra và mình ngâm vào nước để vịt không bị đen ha. Khi nguội bớt thì các bạn vớt vịt ra rồi dùng ráp bọc lại để vịt không bị khô ha. Còn lại xương trong nồi, mình châm thêm nước và tiếp tục hầm cho ra nước ngọt nha. Sau 1 giờ 30 phút, xương đã ra hết chất ngọt rồi. Mình vớt ra và vớt bỏ mọi thứ ra luôn ha các bạn. Các bạn có thể lược lại nước lèo nếu thích nha. Mình nêm lại nước lèo cho vừa ăn nè. Với 5 lít nước lèo, mình cho gia vị gồm có 4 muỗng canh bột nêm gà, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt, 3 muỗng canh nước mắm ngon. Cho một ít nước lèo vào, khuấy đều. Rồi mình nêm từ từ vào nồi nước lèo nha. Các bạn nên nêm từ từ để dễ điều chỉnh gia vị hơn ha. Rồi mình cho hết lượng gia vị vào luôn. Khuấy đều rồi thử lại. Sau đó thì mình cho một ít măng đã xào vào để nước lèo có vị thơm của măng. Cho đầu hành cho thơm nè. Vậy là hoàn thành nồi nước lèo bún măng vịt rồi đó các bạn. Mình chặt vịt ra từng miếng vừa ăn nha. Có thể gỡ bỏ bớt cái phần xương nếu thích nha. Cho bún vào tô nè.
Cho vào tô thịt vịt, măng xào. Bạn thích ăn huyết thì cho thêm vào tùy thích nhé. Cho hành ngò và hành phi vào cho thơm nè. Chan nước lèo đang sôi vào. Thêm vài lát ớt nữa nha. Mình ăn kèm với rau muống bào, giá tùy thích nha các bạn. Một ít rau thơm, có rau răm thì càng hợp nha. Nêm thêm vào tô bún một ít nước mắm gừng cho thơm nếu thích. Cách làm nước mắm gừng chi tiết mình có link bên dưới phần mô tả của video, các bạn vào xem nha. Mình dùng thôi các bạn ơi. Thịt vịt phải chấm ngập nước mắm gừng mới ngon nha. Thịt vịt vừa mềm, đặc biệt không còn nghe mùi vịt nữa mà lại rất là thơm luôn các bạn. Hòa quyện cùng vị mặn đậm đà vừa phải của nước mắm gừng, vừa thơm vừa cay rất hấp dẫn. Măng mềm thơm vẫn còn độ giòn vốn có. Nước lèo có vị thanh ngọt, mùi thơm đặc trưng từ măng, vị vừa vặn hòa cùng bún, rau tươi giòn, ngon lắm các bạn. Tuy khâu sơ chế vịt và măng hơi cực xíu nhưng thành phẩm mang lại rất là hài lòng. Chúc các bạn có nồi bún măng vịt thật ngon cho dịp cuối tuần nhé. Trong tiết trời se lạnh hay mưa dầm, còn gì hấp dẫn hơn một tô bún riêu nóng hổi đậm đà thơm phức. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn nấu một nồi bún riêu rất đặc biệt, hoàn toàn không cần nguyên liệu cua và nước hầm xương, nhưng nồi bún riêu vẫn thơm ngon chuẩn vị, đầy đủ topping, không thua gì bún riêu cua đồng chính hiệu. Nào mời các bạn cùng vào bếp nấu ngay thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Phần tôm khô mình đã ngâm mềm, cho vào cối xay nhuyễn luôn, để chút nữa mình làm riêu tôm nha các bạn. Và mình dùng thêm 70g tôm khô này để nấu nước lèo cùng với đầu tôm ha. Tôm này mình cho vào chảo rang thơm trong 3 phút với lửa nhỏ nha. Khi nghe mùi thơm là được nha các bạn. Mình dùng 400g tôm đã lột vỏ, lấy chỉ đen và rửa sạch để ráo rồi nha. Hoặc các bạn dùng khăn giấy thấm khô nước nha. Còn cái phần đầu tôm này mình cũng đã rửa sạch để riêng nha các bạn. Công đoạn nấu nước lèo bún riêu tôm rất là đơn giản. Đầu tiên thì mình cho vào nồi củ hành tây, mình áp chảo sơ cho thơm ha. Hành tím và tỏi thì mình cũng cho vô luôn ha các bạn. Kế đến thì mình cho đầu tôm vào để rang. Hành tây đã được rồi, mình gấp hành tây ra cho dễ rang nè các bạn. Khi thấy mùi thơm và đầu tôm chín chuyển màu vàng là được rồi, mình tắt bếp nha. Rồi mình cho tất cả qua nồi lớn này để nấu nước lèo, gồm có nè, đầu tôm, hành tỏi, tôm khô đã rang lúc nãy mình cũng cho vô luôn. Hành tây nè. Và mình cho vào đây 3,5 lít nước. Cho vào đây một khoanh thơm cắt làm tư. Cho nửa muỗng canh muối 10g và 20g đường phèn. Mở lửa lớn và nấu sôi. Sau đó các bạn hớt bọt sạch nha. Rồi mình hạ lửa dưới mức trung bình và mình nấu trong 50 phút.
Trong khi chờ nồi nước lèo, mình sẽ làm chả tôm và riêu tôm nha các bạn. Tôm sau khi đã rửa sạch thì các bạn nhớ là dùng khăn giấy lau khô nước. Bây giờ mình sẽ dùng dao để đập tôm ra. Như vậy khi quết tôm sẽ được dẻo dai hơn nha các bạn. Mình đập mạnh và kéo ra như thế này. Xong rồi mình băm tôm ra ha. Các bạn có thể cho vào cối xay cũng được. Và cũng không cần phải băm quá kỹ đâu nha các bạn. Như vậy là được rồi. Tôm này mình sẽ chia ra làm 2 phần. Một phần mình làm chả tôm, còn một phần thì mình làm riêu tôm. Mình có ở đây là 250g giò sống để làm chả tôm và riêu tôm. Phần chả tôm thì gồm có 250g tôm xay, 200g giò sống. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1,5 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh màu dầu điều để màu chả được đẹp hơn ha. 1 muỗng canh hành tỏi xay nhuyễn. Mình bao tay trộn đều nha các bạn. Sau khi trộn đều thì các bạn lấy thịt lên và đập mạnh xuống khoảng 40 đến 50 lần như thế này ha. Giúp cho phần chả của chúng ta dẻo dai hơn đó. Nếu làm nhiều thì các bạn có thể dùng máy trộn bột quết cũng được nha. Như vậy là được rồi. Mình đi chiên chả tôm nha các bạn. Cho dầu vào chảo và mình mở ở lửa nhỏ nhất nha. Mình vo tròn và ấn dẹt xuống như thế này, rồi thả vào chiên. Trở đều cho chả vàng đều 2 mặt là được. Rồi mình vớt ra cho ráo dầu ha. Tiếp theo là phần riêu tôm gồm có 150g tôm xay, 100g giò sống và nêm vào đây 30g tôm khô xay nhuyễn lúc nãy mình cho vào luôn. Nửa muỗng canh hành tỏi băm, nửa muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê mắm tôm, nửa muỗng canh gia vị nấu bún riêu tôm, loại có bán sẵn trong hũ, hiệu nào cũng được nha các bạn. Thêm 2 cái trứng gà, mình dùng size nhỏ nha. Nếu mà trứng lớn thì các bạn dùng 1 trứng thôi ha. Nửa muỗng cà phê tiêu. Mình bao tay và trộn lên cho thật là đều ha. Nếu các bạn không thích làm chả tôm thì phần riêu tôm không cũng được, nồi bún riêu vẫn thơm ngon nha. Như vậy là được rồi nè. Bây giờ quay lại với nồi nước lèo. Sau 50 phút thì tôm và đầu tôm đã ra hết chất ngọt. Mình dùng rây vớt bỏ mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước lèo ha. Xong rồi mình cho nước sôi vào để bù lại lượng nước ban đầu. Mình cho riêu tôm vào. Khi thấy riêu nổi lên mặt là đã chín rồi các bạn. Mình nêm lại nước lèo gồm có 3 muỗng canh bột nêm gà khoảng 34g, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh đường phèn 20g, 1 muỗng cà phê mắm tôm, 1 muỗng canh gia vị nấu bún riêu tôm, loại có bán sẵn khoảng 30g nha các bạn. Mình khuấy đều lên và cho tất cả vào nồi. Khuấy đều cho gia vị tan và thử lại. Theo mình thì rất là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Cho cà chua vào sau cùng, vì cà rất là nhanh chín đó các bạn.
cho đầu hành và đậu hũ đã chiên sẵn vào luôn. Như vậy mình đã hoàn thành xong nồi bún riêu tôm. Nhìn hấp dẫn chứ này các bạn. Rất là thơm luôn. Bây giờ mình cho bún vào tô nè. Cà chua, riêu tôm cùng với chả tôm chiên. Cho hành lá cắt nhuyễn vào nè. Cho nước lèo đang sôi vào tô. Cho rau muống bào, giá và thêm một ít rau thơm. Nêm thêm một ít mắm tôm nữa cho đậm đà. Thêm ớt và chanh nữa nha. Như vậy là đầy đủ cho tô bún riêu ngon lành rồi đó các bạn. Mình dùng thôi các bạn ơi. Nước lèo bún riêu tôm có mùi thơm đặc trưng của tôm nè. Có màu tự nhiên từ gạch tôm rất là bắt mắt. Vị ngọt thanh nhẹ từ đầu tôm và tôm khô. Đặc biệt là không có mỡ như là nước lèo nấu từ xương nha. Chả tôm dai giòn hấp dẫn. Riêu tôm có vị ngọt từ thịt tôm, thơm và đậm đà lắm. Hòa cùng rau tươi giòn, vừa ăn vừa húp nước lèo nóng hổi rất là hấp dẫn luôn các bạn. Chúc các bạn nấu bún riêu tôm thật ngon vào dịp cuối tuần nhé. Trong video trước, mình đã chia sẻ cách nấu bún bò Huế theo khẩu vị của người miền Nam, đặc biệt là người Sài Gòn. Món ăn này đã nhận được rất nhiều sự yêu thích và khen ngợi từ các bạn. Đồng thời mình cũng nhận được rất nhiều ý kiến đóng góp quý báu từ các bạn về cách nấu sao cho chuẩn hương vị Huế. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã luôn ủng hộ và chia sẻ những kinh nghiệm tuyệt vời. Hôm nay chúng ta sẽ trở về nét ẩm thực độc đáo của vùng đất Cố Đô, mang đậm hương vị truyền thống, từ những nguyên liệu đặc trưng cho tới cách làm, trình tự thực hiện sao cho đúng nhất để có nồi bún bò Huế đậm vị Huế. Chắc chắn gia đình bạn sẽ có một bữa ăn đáng nhớ và thú vị nha. Mời các bạn cùng vào bếp thực hiện với mình nhé. Nguyên liệu chính để nấu nước lèo bún bò gồm có xương bò, thịt bắp bò. Mình có thể thêm nạm bò nếu thích nha. Chân giò heo, có thể thêm một ít xương heo nữa tùy thích nha các bạn. Xương bò sau khi ngâm muối và giấm pha loãng từ 1 đến 2 tiếng để xương ra hết phần máu ứ ở trong tủy. Các bạn rửa lại nhiều lần nước cho sạch. Phần giò heo cũng vậy nha các bạn. Còn phần bắp bò thì các bạn chỉ cần rửa với muối và mình rửa lại với nước cho sạch là được, không cần ngâm. Bước tiếp theo thì mình cho nước vào nồi để chần sơ mọi thứ cho sạch ha. Khi nước sôi thì mình cho vào nửa muỗng canh muối và mình cho bắp bò vào trụng nè. Trụng khoảng 2 phút rồi vớt ra. Tiếp tục mình cho giò heo vào trụng trong 3 phút. Rồi vớt giò heo ra. Cuối cùng mình cho xương bò vào trụng lâu một chút, khoảng 5 phút nha các bạn. Sau đó thì mình đem mọi thứ đi rửa lại cho thật sạch một lần nữa trước khi hầm. Khâu sơ chế kỹ thì nước lèo mới trong và thơm ngon nha các bạn. Bây giờ thì mình đi hầm xương nha. Vì xương bò hầm rất lâu nên mình sẽ hầm với nồi áp suất điện để rút ngắn thời gian nha. Mình cho xương vào nồi. Tiếp theo mình cho vào nồi khoảng 2,5 lít nước. Thêm vào 1/3 muỗng canh muối và 15 gram đường phèn. Nửa củ hành tây nướng, gừng nướng và sả đập dập. Đậy nắp lại. Khóa van và mình nấu trong 40 phút nha các bạn. Nếu có thời gian thì các bạn nên bấm chế độ slow cook. Mình nấu chậm trong từ 3 đến 4 tiếng để xương ra hết chất ngọt nhé. Đến phần luộc bắp bò thì mình cho bắp bò vào nồi. Đổ nước ngập bắp bò và mình thêm vào nửa muỗng canh muối và 15 gram đường phèn để bắp bò thấm, ăn sẽ đậm đà hơn.
Thêm vào đây hành tây nè, gừng và 3 tép xả đập dập. Luộc đến khi bắp bò mềm nhé. Đậy nắp và mình luộc. Nhớ thăm chừng và trở bắp bò trong khi luộc để bắp bò được chín đều nha các bạn. Một lưu ý nhỏ là bắp bò và giò heo đó, các bạn nên luộc riêng để không bị hòa lẫn mùi vị. Đồng thời nước dùng cũng không bị đen bởi nước luộc bắp bò nó bị sậm màu đó. Tiếp theo mình cho vào nồi khoảng 2,5 lít nước. Rồi mình cho giò heo vào. 1/3 muỗng canh muối và 15 gram đường phèn, hành tím nướng và nửa củ hành tây. Mở lửa lớn cho nước nhanh sôi, hớt bọt cho sạch. Sau đó các bạn hạ lửa trung bình thấp để ninh ha. Trong thời gian hầm giò thì các bạn nên thăm chừng và hớt bọt để nước dùng được trong nha. Huyết heo thì các bạn cắt miếng dày và luộc với lửa nhỏ trong 30 phút là được ha. Cho vào nồi 2 muỗng canh mắm ruốc. Mình dùng mắm ruốc Huế luôn cho chuẩn vị Huế nha các bạn. Bạn có gì thì mình dùng đó cho tiện ha. Mình cho vào đây 300ml nước. Khuấy tan và mình mở lửa nhỏ, nấu cho mắm sôi riu riu trong 1 phút. Rồi mình tắt bếp. Mình cứ để yên như vậy cho nước mắm nó lắng xuống. Chút nữa mình sẽ gạn lấy phần nước trong bên trên nha các bạn. Tiếp theo mình cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho hành, tỏi rồi đến sả vào phi lên cho thơm. Khi mọi thứ đã săn lại và nghe mùi thơm là được rồi. Mình không phi vàng quá nha các bạn. Thêm vào 1 muỗng canh dầu màu điều. Và 1 muỗng cà phê bột màu điều để nước lèo chúng ta có màu đẹp. Nếu ăn cay được thì các bạn có thể thêm vào 1 muỗng ớt sa tế nữa nha. Phần xả trong nồi luộc bắp bò sau 30 phút đã ra nước thơm rồi thì mình vớt ra và tiếp tục nấu cho bắp bò mềm ha. Nồi hầm xương sau khi đủ thời gian, mình mở nắp ra, vớt gia vị thơm cũng như xương bò ra luôn nha các bạn. Quay lại với nồi giò heo, sau 40 phút giò đã mềm rồi, mình vớt ra cho vào tô nước, ngâm để giò không bị đen và phần da cũng giòn hơn nữa. Còn nồi luộc bắp bò mình dùng đũa xiên thử. Bắp bò đã mềm rồi thì mình vớt luôn ra. Nếu như chưa ăn liền thì các bạn dùng màng bọc thực phẩm đó, bọc lại và mình cho vào ngăn mát để bắp bò không bị đen và khô bề mặt nha. Thời gian luộc bắp bò thì khoảng từ 60 đến 80 phút tùy theo bò tơ hay là bò già nữa nha các bạn. Mình múc nước lèo ra gồm có nước hầm xương bò và nước hầm giò heo. Còn phần nước luộc bắp bò này thì các bạn có thể lấy cho chung vào nồi nước lèo cũng được. Nhưng mình thấy nước luộc bắp bò hơi bị đen nên không cho vào nha. Mình dùng để nấu canh nha các bạn. Các bạn có thể lược lại nước lèo hoặc là mình dùng vợt lưới vớt ra cho sạch. Mình có tổng cộng là 4,5 lít nước lèo. Mình cho hỗn hợp hành, tỏi, sả đã xào lúc nãy vào nồi nước lèo luôn. Rồi mình nêm nếm lại cho vừa ăn. Trừ những gia vị như đường phèn, muối đã cho vào lúc hầm xương và giò heo thì mình nêm vào đây 1 chén nước mắm ruốc đã lắng trong đó. Ba muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh bột nêm, mình dùng bột nêm gà nha, các bạn dùng loại nào cũng được. 2 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt. Khuấy đều và mình nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình ha. Mình nêm đậm đà một chút để khi cho bún và rau vào sẽ không bị nhạt nhẽo nha các bạn. Bây giờ bắp bò đã nguội rồi, mình xắt ra luôn nè. Mình xắt không mỏng quá để khi ăn cảm nhận được độ giòn nữa nha các bạn. Mọi thứ đã chuẩn bị xong rồi, giờ mình bắt đầu bài trí cho tô bún thật hấp dẫn nha. Đầu tiên thì mình cho bún vào tô nè. Xếp lên mặt vài lát bắp bò.
Và chả, mình dùng chả lụa nha. Bạn có thể cho thêm chả tôm quết hoặc là chả thẻ để tô bún thêm phần đặc sắc ha. Rắc thêm hành lá và rau răm cắt nhỏ. Khoanh giò heo, huyết heo. Topping thì tùy theo sở thích của các bạn nha. Cuối cùng chan nước lèo nóng hổi lên tô bún để hương vị thấm đều vào từng sợi bún. Đừng quên cho ớt sa tế để tạo thêm độ cay và màu sắc hấp dẫn nữa nha. Rồi mình thêm rau muống bào nè, bắp chuối bào, giá và một ít rau thơm. Thêm một chút chanh và ớt tươi cho đúng điệu nữa nha. Tô bún này phải 2 người ăn mới hết đó nha. Thưởng thức thôi nào. Nước lèo có vị ngọt đậm đà, thơm nhẹ mùi mắm ruốc và sả, cay nồng của ớt sa tế. Vừa ăn vừa hít hà mới thú vị nha. Bún kết hợp với rau tươi giòn, thêm gia vị chan chát của bắp chuối bào, thơm của rau răm nữa, thật là hoàn hảo. Chúc các bạn nấu bún bò Huế thật ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần. Nếu bạn đang thèm một món nấu từ nước lèo nóng hổi mà còn ngại về thời gian công sức chế biến, thì hãy cùng mình thực hiện ngay món bún cá đặc biệt từ cá mòi hộp này nha. Nguyên liệu chính chỉ từ cá hộp, nhưng món nấu này lại có vị ngon riêng mà bún cá tươi truyền thống phần nào không có được. Cách nấu rất dễ, không cần nguyên liệu phức tạp, không mất công sức và nhiều thời gian chế biến. Bún cá mòi hộp có vị nước lèo thơm ngọt, hoàn toàn không có mùi tanh cá. Rất dễ ăn nên ai không quen mùi cá vẫn có thể thưởng thức. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo thêm vài nguyên liệu đơn giản để tăng thêm hương vị cho món ăn. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video này nha. Cũng như các món nấu khác, đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu ha các bạn. Mình sẽ gọt trái thơm này ra. Trái lớn thì mình dùng khoảng 1/4 trái là được. Mình cắt miếng tam giác như thế này. Thơm sẽ tạo thêm vị chua ngọt thanh nhẹ cho món ăn và mùi của thơm sẽ làm bán đi mùi tanh của cá, nên phần thơm không thể thiếu nha các bạn. Tiếp theo là cà chua, mình lựa trái chín đỏ như vậy. Mình băm nhỏ ra một trái để chút nữa mình xào cho thơm nghe. Sử dụng thêm 2 đến 3 trái cà, cắt múi cao ha. Lấy bớt hạt ra để bớt vị chua nè. Các bạn nhớ là sử dụng cà chín đỏ sẽ ít chua và có thêm màu sắc nha. Đập dập khoảng 2 tép sả, xong rồi mình cắt khúc ra như vậy, nấu để mình lấy hương. Các bạn đừng có băm ra nha, vì như vậy sả sẽ bị lẫn vào trong nước lèo, khi ăn sẽ bị xảm không ngon đâu nha. Tiếp theo thì mình cắt củ hành tím và tỏi ra. Cho vô cối xay cho nhanh, không xay thì băm nhỏ ra cũng được hết các bạn. Chuẩn bị mọi thứ đã xong, còn bước nấu rất nhanh vì mình dùng nguyên liệu từ cá hộp nên đỡ phải mất nhiều thời gian nha các bạn. Mình cho nồi lên bếp nè và cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho 1 muỗng canh hành tỏi băm vào, phi lên cho thơm. Sau đó cho cà chua đã băm lúc nãy vào xào lên. Mình để lửa nhỏ, mình rim cho cà mềm khoảng 5 phút. Đúng ra riêng phần sốt cà trong cá cũng đã đủ rồi, nhưng mình chịu khó xào thêm một trái cà chua tươi như vậy. Nồi bún của chúng ta sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều. Tiếp theo các bạn cho thơm vào xào chung nè. Lúc này mình tăng lửa vừa hết các bạn. Mình xào khoảng 2 phút là được rồi. Bây giờ mình cho vào nồi 2,5 lít nước lọc để nấu hết các bạn. Món này chúng ta chỉ cần dùng nước lọc để nấu đơn giản như mình nhưng vẫn bảo đảm ngon. Nếu có thì bạn dùng thêm nước súp gà hoặc là nước dùng từ xương, dĩ nhiên nước sẽ ngọt hơn nữa. Kế đến là mình cho hành tây vào nè. Phần sả đập dập cho vào luôn. Cuối cùng là 3 lát gừng này, khoảng 15g đó các bạn. Mình nấu đến khi nước sôi. Các bạn hạ lửa nhỏ dưới trung bình và mình ninh trong 15 phút nha. Bước này giúp các nguyên liệu ra nước thơm, nồi bún của chúng ta sẽ ngon hơn đó các bạn. Trong khi chờ thì mình sẽ khui cá hộp nha. Đối với cá mòi hộp thì các bạn sử dụng loại nào cũng được hết.
Mình dùng ở đây là 3 hộp cá mò nhỏ như thế này. Các bạn có thể dùng thêm tùy thích nha. Bây giờ mình sẽ xào phần cá hộp này cho cá được thơm hơn nè. Cho dầu vào chảo khoảng 1 muỗng canh. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm. Phi thơm hết các bạn. Rồi mình cho hết cá vào. Đảo đều nhẹ nhàng, tránh cá bị nát nha các bạn. Khi cá sôi đều là được, mình tắt bếp luôn ha. Quay lại nồi đã nấu lúc nãy. Các nguyên liệu thơm như là hành tây, sả, gừng đã ra chất thơm rồi thì mình vớt bỏ hết ra nha. Như các bạn cũng biết là cá hộp được hầm rụt xương nên rất là mềm. Mình sẽ múc ra 1/4 để chút nữa khi nào ăn đó mình sẽ cho vào tô. Còn lại 1/4 cá cùng lượng nước sốt này thì mình sẽ cho hết vào trong nồi nấu để lấy nước ngọt nha. Như vậy khúc cá của chúng ta sẽ còn nguyên vẹn, đồng thời giữ nguyên mùi vị, không bị lạc cũng như là tránh bị nát cá. Và mình cho cà chua cắt muối cao vào sau cùng để cà không bị chín nhừ ha các bạn. Mình nêm gia vị nữa là xong nè. Cho vào 1,5 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường phèn. Nếu không có đường phèn, các bạn thay thế bằng đường cát cũng được ha. 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Khuấy đều cho gia vị tan. Với lượng gia vị nêm như vậy, mình thử thấy rất là vừa rồi. Tuy nhiên các bạn nên điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Như vậy chỉ trong 30 phút mình đã có nồi bún cá thơm ngon cho gia đình rồi. Mình cắt chả cá chiên ra thành từng miếng nhỏ vừa ăn nha. Mình trình bày thành phẩm cho các bạn xem có hấp dẫn không nè. Đầu tiên thì mình xếp cá lên mặt tô bún nè. Tiếp theo thì mình xếp lên vài miếng chả cá. Cái này là nguyên liệu đi kèm thôi nha. Nếu không có cũng không sao, vẫn ngon nha các bạn. Cho thêm một chút hành ngò vào cho có màu xanh và mùi thơm. Cho thêm luôn một chút rau ăn kèm để trang trí. Chan nước lèo đang sôi vào ngập bún. Trong nước lèo sẽ có thêm cà chua và thơm nữa nha. Cho thêm hành phi cùng với ớt cắt lát hoặc là ớt sa tế cho cay cay mới ngon nha. Nước lèo rất thơm, đặc trưng của mùi cá hộp sốt cà. Các hương vị hòa quyện tạo mùi thơm rất dễ chịu. Vị nước lèo ngọt thanh thanh, nhẹ nhàng, rất là dễ ăn. Mình dùng kèm thêm một ít rau muống bào, bắp cải nữa, giòn giòn rất là ngon đó các bạn. Đặc biệt nhất là bún cá hộp không tanh chút xíu nào cả, lại rất là thơm luôn, nên các bạn không quen mùi cá vẫn có thể dùng được. Thậm chí có thể nói vị bún của cá hộp dễ thưởng thức hơn là bún cá tươi truyền thống luôn đó. Bún nấu từ cá hộp, cách chế biến rất dễ mà vẫn có được món ăn ngon lành. Các bạn mua cá hộp nhiều, dự trữ để dùng dần rất là tiện. Ngoài ăn với cơm với bánh mì thì cá hộp được kết hợp với các nguyên liệu khác sẽ cho ra nhiều món ăn ngon và lạ miệng mà mình sẽ từ từ chia sẻ đến cùng các bạn. Chúc các bạn nấu thành công và ngon miệng nha. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn nấu bún ốc nha. Khá giống bún riêu nhưng bún ốc có hương vị đặc trưng từ ốc. Nước lèo có màu đẹp tự nhiên của cà chua, vị chua thanh nhẹ dễ ăn và cũng dễ ghiền nữa. Thịt ốc giòn sần sật rất là thích. Thêm chả ốc thơm ngon ăn cùng những loại rau thơm rất hợp. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để nấu bún ốc, mình dùng xương heo hầm để lấy nước ngọt. Đây là 3 phao xương heo, khoảng 1,3 kg nha các bạn. Mình đã ngâm với muối và giấm pha loãng khoảng 1 tiếng để xương ra hết máu ứ từ trong xương. Ngâm rửa xương kỹ sẽ giúp nước lèo của chúng ta trong và thơm hơn khi nấu. Sau đó các bạn rửa lại thật sạch. Ngoài xương sống, các bạn có thể dùng xương ống nè, xương heo hầm để lấy nước lèo cũng rất là thơm và ngọt ha. Tiếp theo mình cho nước nóng vào nồi. Cho vào nửa muỗng canh muối và cho xương vào. Bây giờ mình mở lửa lớn. Khi nước sôi mạnh được khoảng 3-4 phút, các bạn vớt xương ra rồi đem đi rửa lại cho thật là sạch rồi mới hầm nha. Tiếp tục mình cho vào nồi 3,5 lít nước.
Mình dùng nước nóng cho nhanh ha. Cho xương vào. Cho vào đây nửa muỗng canh muối và 30g đường phèn. Cho vào 80g hành tím để cho nước lèo được thơm hơn nha. Các bạn có thể thay thế bằng hành tây cũng được ha. Khi nước sôi mạnh, các bạn nhớ hớt bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ vừa. Trên mặt nó sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình sẽ hầm trong 2 tiếng cho xương ra hết chất ngọt nha. Lưu ý là trong khi hầm các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt để nước dùng được trong hơn nha. Trong lúc chờ thì mình sơ chế các nguyên liệu khác. Cà chua thì mình dùng 400g, cắt muối cao. Đậu hũ thì mình dùng 5 miếng vừa, cắt khối vuông như vậy. Phần me này mình dùng nước sôi ngâm và tán nhuyễn me ra. Sau đó các bạn lóng lấy cái phần nước trong để chút nữa mình sử dụng ha. Nguyên liệu để tạo vị chua nhẹ cho món này, người miền Bắc thường dùng giấm bỗng, nhưng giấm bỗng rất là khó tìm mua được nên mình thay thế bằng nước me. Các bạn có thể dùng giấm gạo hay là giấm táo cũng được nha. Đây là 600g thịt ốc bươu. Ở đây mình không có ốc tươi nha các bạn. Mình mua thịt ốc này đã được luộc và cấp đông. Bạn nào có ốc tươi thì nấu càng ngon hơn nữa nha. Mình chia ốc ra thành 2 phần nè. 200g này thì mình sẽ cắt nhỏ ra. Sau đó băm sơ lại là được, không băm nhuyễn quá ha các bạn. Để khi ăn chả ốc mình giòn sần sật rất là ngon. Mình cho ốc qua tô. Dùng thêm 300g giò sống cho vào đây luôn. Lưu ý là trong giò sống đã có một ít gia vị nên mình sẽ ướp thêm vào đây. 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường và 2 muỗng cà phê nước mắm, một chút xíu bột ngọt, 1/3 muỗng cà phê bột gừng. Các bạn có thể thay thế bằng 2g gừng tươi băm nhỏ cũng được nha. 2 muỗng cà phê màu dầu điều, 1 muỗng canh hành tỏi xay. Trộn đều tất cả lên. Phần chả ốc này đó các bạn có thể nắn viên rồi mình cho vào nồi nước lèo luôn cũng được, hoặc là mình hấp riêng tùy theo sở thích các bạn nhé. Mình sẽ cho hết qua cái tô này để hấp nè. Lót giấy nến để chả mình không bị dính tô nha. Các bạn có thể thoa dầu lên cũng được. Mình cho chả vào sửng nè, hấp trong 20 phút. Chả chín rồi các bạn, mình cho ra đây nha. Chả nguội bớt rồi mình xắt ra luôn nè. Mình cắt miếng dày dày để ăn cho giòn nha các bạn. Với lại mình trang trí lên mặt tô bún cho bắt mắt ha. Đậu hũ thì mình dùng đậu hũ đã chiên sẵn. Mình chiên lại cho vàng mặt cắt là được. Rồi mình vớt ra luôn. Múc dầu bớt ra, mình chừa lại trong chảo khoảng chừng 1 muỗng canh. Và mình cho hành tím vào phi nè. Hành tím hơi chuyển vàng thì mình cho ốc vào. Xào nhanh tay với lửa lớn. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê màu dầu điều, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Xào nhanh cho tan gia vị ha. Rồi mình cho ra tô. Ốc này đã được luộc chín rồi. Mình xào sơ cho ốc thơm là được, không xào lâu quá, ốc sẽ bị ra nước nha các bạn. Rồi mình dùng lại cái chảo này để mình xào cà chua luôn nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu và mình cho 1 muỗng canh hành tỏi vào phi thơm. Tiếp tục mình cho cà chua vào xào. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường. Đảo nhanh tay. Rồi mình tiếp tục cho vào 50g sốt cà chua để nước lèo có màu hồng tự nhiên của cà chua.
Các bạn có thể thay thế bằng một trái cà chín băm nhỏ rồi mình xào lên để tạo màu cũng được ha. Trộn đều lên rồi mình tắt bếp. Quay lại nồi nước hầm xương. Sau 2 tiếng thì mình vớt hành tím bỏ ra. Châm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Nếu có nước luộc ốc thì các bạn cho vào lúc này luôn ha. Tiếp tục mình cho cà chua đã xào vào. Và mình cho nước me vào, gạn lấy cái phần nước trong nè, khoảng 1 chén nước me. Vì chua nhẹ thôi nha các bạn. Khuấy đều rồi mình nêm lại nồi nước lèo cho vừa ăn nha. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh rưỡi bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 3 muỗng canh nước mắm. Khuấy đều và mình thử lại. Theo mình là vừa, tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Cho đậu hũ vào sau cùng nè, hạ lửa thiệt nhỏ để giữ nóng nha. Cho đầu hành lá nè, một chút tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Như vậy mình đã hoàn thành xong nồi nước lèo bún ốc rồi các bạn. Đơn giản vậy thôi mà ngon lắm à nghe. Mình cho bún vào tô nè. Xếp lên mặt tô chả ốc xào, đậu hũ. Rau gia vị đặc trưng không thể thiếu đó là tía tô nha. Một ít hành lá nữa cho thơm. Chan nước lèo đang sôi vào nè. Chan nhiều cho thiệt phỉ mới ngon nha các bạn. Nhìn giống như bún riêu nhưng bún ốc có hương vị riêng từ ốc. Nước lèo có màu tự nhiên của cà chua, có vị chua thanh nhẹ dễ ăn. Thịt ốc giòn sần sật rất là thích. Thêm chả ốc thơm giòn hấp dẫn. Bạn có thể ăn kèm thêm giá, rau muống bào, rau thơm tùy thích. Nhưng không thể thiếu rau gia vị đó là tía tô. Mùi đặc trưng rất hợp với bún ốc, giúp tăng thêm hương vị cũng như là ngon miệng hơn khi dùng. Chúc các bạn nấu và thưởng thức bún ốc thật ngon miệng nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu bún thịt viên. Bún thịt viên không cần xương heo nha, chỉ với vài cái đầu tôm và một ít tôm khô, cho ra vị ngọt ngào thanh mát không kém phần hấp dẫn đâu các bạn. Không có mỡ nữa, không sợ mập, ít tốn thời gian nữa nè, dễ nấu, ăn mọi bữa trong ngày, có thể thay cho bữa ăn chính luôn. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi nửa muỗng canh dầu. Tiếp theo mình sẽ cắt đôi 3 củ hành tím lớn khoảng 30g. Rồi cho vào nồi phi cho thơm và hơi vàng. Sau đó mình sẽ cho đầu tôm vào rang. Đầu tôm và tôm khô này mình đã rửa sạch và để khô rồi mới rang nha. Vì đầu tôm của mình quá ít nên mình sẽ dùng thêm tôm khô nữa nha. Khi thấy đầu tôm chuyển màu thì mình tiếp tục cho 70g tôm khô vào rang cùng. Nhớ là mình rang với lửa nhỏ nha các bạn. Rang cho đến khi đầu tôm và tôm khô săn lại và mình nghe mùi thơm là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào nồi 3,5 lít nước. Sau đó cho hành tím nướng. Thêm nửa củ hành tây lớn khoảng 200g. Nếu củ nhỏ thì các bạn dùng 1 củ nha. Và thêm vào 1/3 muỗng canh muối và 20g đường phèn. Khi nước sôi lên thì các bạn hớt sạch bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và nấu cho tôm và đầu tôm ra nước ngọt. Cho vào chảo khoảng nửa muỗng canh dầu. Thêm vào nửa muỗng canh hành tỏi phi thơm. Tiếp đến mình cho cà chua băm vào xào chín. Rồi mình cho ra chén. Sau đó mình cho cà chua cắt muối cao vào mình xào sơ qua trong vòng 1 phút. Quay lại với nồi nước lèo thì mình cho cà chua băm mới xào vào trong nồi này luôn để lấy vị chua nhẹ và đồng thời cho nước lèo mình có màu đỏ tự nhiên của cà chua.
Và mình tiếp tục nấu cho nước sôi riu riu như thế này ha các bạn. Để làm topping cho món bún, ở đây mình có 350 g thịt heo xay. Mình cho vào thố. Tôm sau khi đã lấy phần đầu để nấu nước lèo đó, thì còn phần thịt thì mình lột vỏ, rửa sạch và băm ra. Được 150 g thịt tôm, mình cho vào luôn. Ướp gia vị gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh hành tím và tỏi băm. Trộn tất cả lên cho đều. Rồi mình dùng tay đập mạnh vài cái xuống cho thịt nó dẻo ha. Thấm một ít dầu vào tay, lấy một lượng nhân vừa đủ rồi mình vo viên. Các bạn có thể dùng muỗng múc viên cũng được, tùy theo ý thích nha. Quay lại nồi nước lèo thì sau khi đã nấu được 35 phút, bây giờ mình dùng vật lưới để vớt bỏ hết mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước lèo cho trong ha. Và mình châm thêm một ít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Mình sẽ chuẩn bị nêm gia vị luôn. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Sau đó mình cho thêm một ít nước lèo vào khuấy đều. Tiếp theo thì mình sẽ cho những viên thịt vào nồi trước. Rồi thêm cà chua vào sau cùng. Rồi mình đổ gia vị đã pha lúc nãy vào đây luôn. Khuấy lên cho tan gia vị. Khi thịt nổi lên là đã chín rồi các bạn. Mình khuấy đều và nếm thử lại. Mình thấy rất là vừa miệng luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Thêm vài đầu hành lên mặt để cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bún thịt viên đơn giản và nhanh gọn rồi. Cho bún ra tô nè. Cho hành ngò và một ít tiêu nữa. Chan nước lèo nóng hổi với vài viên thịt cùng với cà chua. Rồi mình ăn kèm với giá và một ít rau thơm. Bạn có thể thêm rau muống bào tùy theo ý thích nha. Cho thêm vài lát ớt nữa nè. Các bạn xem nước lèo trong chưa nè? Không có vắng mỡ từ xương hầm, màu hồng tự nhiên của cà chua, thơm nhẹ mùi tôm. Vị ngọt thanh và chua nhẹ của cà chua rất là hấp dẫn, không ngấy nè, độ ngọt không thua gì nước lèo hầm từ xương đâu nha các bạn. Cà chua mềm nhưng không bị nhũng, viên thịt thơm ngọt, vị vừa vặn lắm. Đơn giản vậy thôi nhưng ăn rất là bắt. Cả nhà mình ai cũng thích cách nấu này, vừa đỡ tốn thời gian, vừa ít béo tốt cho sức khỏe nữa. Bạn thử nấu theo cách này cho gia đình nhé, chắc chắn ai cũng thích đó. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.